Xin chào tất cả các bạn. Ắt hẳn trong cuộc sống ngày hôm nay, các bạn nghe rất nhiều tên gọi để chỉ về người chuyển giới, đúng không? Tiếng Anh thì được gọi là transgender, tiếng Việt là người chuyển giới hay người chuyển đổi giới tính hoặc là người hoán tính, và còn một số tên gọi khác mang tính chất kỳ thị nặng nề hơn như là BD hoặc bóng lộ. Vậy họ là ai? Ngày hôm nay, mình xin được mời tất cả các bạn cùng theo chân mình để tham gia một cuộc trò chuyện để hiểu thêm về cộng đồng người chuyển giới của chúng ta nhé. Và bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu. Hiện tại, Vệ đang di chuyển đến địa điểm hẹn gặp mặt một nhóm bạn người chuyển giới. Và đây là nhóm bạn của chúng ta. Xin chào tất cả các bạn. Các bạn có thể giới thiệu đôi nét về bản thân mình được không ạ? Dạ, mình tên là Cát Thi. Mình tên là Jessica. Mình tên Lộ Lộ. Em tên là Duyên Di ạ. Chúng tôi là người chuyển giới. Có rất nhiều định nghĩa về người chuyển giới, dễ gây nhầm lẫn. Vậy thì không biết là chúng ta có những cái định nghĩa nào ngắn gọn và xúc tích và đúng với cái người chuyển giới hay không ạ? Xin mời chị Lộ Lộ ạ. Người chuyển giới là người có giới tính mong muốn khác với cái giới tính sinh học hiện tại của họ, và họ có cách thể hiện giới qua nhiều cách, ví dụ như ăn nói, đi đứng, ăn mặc, thì nó không có tương ứng với lại cái chuẩn mực của xã hội quy định cho cái giới của họ. Vẫn còn một cái định kiến nữa là khi mà người ta nhắc đến người chuyển giới thì là ai cũng nghĩ đến là họ đã làm phẫu thuật chuyển đổi giới tính rồi. Vậy thì theo ý kiến của các bạn thì như thế nào ạ? Xin mời Jessica. Không hẳn nhắc đến người chuyển giới là ai cũng đều phải trải qua phẫu thuật chuyển đổi giới tính. Hiện tại thì trong chúng tôi thì cũng có người đã phẫu thuật chuyển đổi giới tính, cũng có người là chưa có phẫu thuật gì hết á. Họ chỉ chuyển giới, sống theo người nữ thôi, sống như người nữ thôi chứ chưa phẫu thuật. Người đồng tính đi tìm câu trả lời cho câu hỏi tôi yêu ai. Người đồng tính không có xu hướng phủ nhận giới tính sinh học của mình, cũng như là không mong muốn chuyển đổi sang một giới tính khác. Người đồng tính có xu hướng tính dục là thu hút và cảm thấy thu hút đối với người cùng giới tính với mình. Người chuyển giới dằn vặt với câu hỏi tôi là ai. Người chuyển giới khao khát, mong muốn tìm được đúng cái giới tính mà họ muốn. Người chuyển giới xác định xu hướng tính dục dựa trên giới tính mà họ mong muốn. Tuy có cơ thể là một người nam, nhưng chúng tôi xem chúng tôi là như những người nữ, thì tình yêu của chúng tôi dành cho một người nam không gọi là tình yêu đồng tính. Khi mà mình xác định giới tính thật của mình rồi đó, thì mình có gặp những khó khăn gì trong cuộc sống của mình hay không ạ? Dĩ nhiên là có nhiều lắm em. Thì thứ nhất là trong gia đình của chị thì ba chị và cô chú là không chấp nhận cái giới tính này rồi, thì chị gặp nhiều cái khó khăn từ trong gia đình. Rồi chị bây giờ ví dụ như cái điển hình nhất là chị ra đây chị quay clip đây thì chị làm lộ từ trong nhà, thì ba chị chặn cửa lại không cho chị đi, thành ra chị mới trễ giờ. Cái thứ hai nữa là ba chị nói là bây giờ mày làm lộ ở đâu thì ta không biết, chứ mày làm lộ trong nhà là ta đập vô mặt vậy đó. Cái đây là cũng không phải là lần đầu tiên mà ba chị nói câu này, thì thật sự nói chị rất là buồn. Có nghĩa là mình gặp khó khăn từ trong gia đình mình luôn, và gia đình cũng không chấp nhận cho tới bây giờ. Và không biết là chị khi xác định được cái giới tính thật của mình từ đó tới giờ là bao nhiêu năm, bao nhiêu lâu rồi? Thì từ nhỏ là chị đã biết mình là con gái rồi, thành ra chị sống theo cái cách của mình là lớn lên là một con gái. Khi mà mình biết cái giới tính của mình thì mình sống như vậy thì người ta lại thấy mình là sống như trái chiều, thì người ta lại không thích, người ta lại dùng nhiều cái quy định khắt khe để đàn áp mình, để hoán cải mình lại, mong muốn là sửa đổi mình, nhưng mà thật sự là mình rồi thì không thể nào mà hoán cải được. Riêng về Cát Thi thì gặp về vấn đề là công ăn việc làm, và lẫn luôn mình đi hát, thì hầu như mình gặp về khó khăn là hầu như mình đi xin việc làm á, họ nhìn mình bằng con mắt là kỳ thị, họ không có tôn trọng mình, và hầu như là cơ sở bất kể công ty nào hầu như mình xin vô thì họ chỉ trả lời một câu là đủ người rồi, hay là bất kể là mình có tài năng cỡ nào, hay là mình có công nghệ, mình có nghề nghiệp cứng cỡ nào, thì hầu như là họ cũng không nhận, họ chỉ nhận đàn ông bình thường hay là một người phụ nữ thôi.
Lúc mà Chết đã muốn chọn con đường chuyển giới thì thật sự gia đình Chết không có đồng ý, mẹ Chết không có cho, và mẹ nói tại sao sinh mày lại ra con trai mày muốn chuyển giới thành con gái, có bệnh gì hay không. Mẹ bắt Chết đi xét nghiệm hormone. Từ lúc mà có người cậu ở bên Mỹ của Chết á, thì cho gia đình của Chết và mẹ của Chết biết được một số thông tin về người đồng tính và người chuyển giới, thì mẹ cũng hiểu hơn và mẹ cũng dần chấp nhận, ba mẹ cũng chấp nhận và bắt đầu Chết đi làm để dành tiền từ từ và chuyển đổi giới tính, thì mẹ cũng ủng hộ. Và giờ hiện tại gia đình rất là vui và bạn bè nói chung ai cũng thích khi mà Chết đã hình hài như thế này. Giờ thì thoải mái lắm, nhà Chết giờ coi Chết như là con gái vậy đó. Cái gì mẹ cũng tâm sự nhiều hơn là ngày xưa, mẹ cũng cưng hơn chứ không có là la rầy giống như ngày xưa nữa. Chúng tôi không muốn mọi người suy đoán về giới tính của chúng tôi. Chúng tôi không muốn mọi người có những hành vi xâm hại cơ thể của chúng tôi. Chúng tôi không muốn mọi người kỳ thị vào chúng tôi. Hãy tôn trọng sự lựa chọn của chúng tôi. Hãy lên tiếng vì nhiều sự bất bình đẳng mà chúng tôi phải chịu đựng. Hãy tìm hiểu những cái thông tin khoa học chính xác về người dị chuyển giới. Chúng tôi mong muốn rằng qua những thông tin chia sẻ ngày hôm nay, các bạn sẽ có được một câu trả lời chính xác nhất cho những thắc mắc của mình. Thế nào là người chuyển giới và người chuyển giới có giống với người đồng tính hay không? Hãy cùng chung tay với chúng tôi để cộng đồng người chuyển giới có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Xin chào và hẹn gặp lại!